cá chép cắt khúc 3cm, rửa sạch, ướp 5 phút với gừng hành, muối, tiêu, rượu để khử mùi tanh. Sau đó vớt hành và gừng ra, rắc bột bắp vào trộn đều. Chiên ngập dầu cá cho đến khi ngả màu vàng, rồi ta vớt ra ngoài. Để lại một ít dầu ở chảo, bỏ tiêu tứ xuyên, ớt khô, gừng, tỏi, gói gia vị, xào khô vào xào thơm. Đổ cá vào, cho bia, ớt xanh, ớt đỏ, hành tây, đậu phộng bè, mầm tỏi, hành lá, xào đều, rồi dọn ra đĩa thưởng thức.